Hi guys, chào các bạn nhỏ nha. Now, it's time for you to review the vocabulary. Unit 1, home. Bây giờ các em sẽ cùng cô luyện tập lại cách phát âm của các từ vựng ở Unit 1 các em đã học nha. Các em sẽ nghe đi nghe lại và nhắc lại nhiều lần nha. Luyện tập và sau đó cô giáo sẽ kiểm tra trên lớp. Ok, now, listen and repeat after me. Apartment, apartment. Balcony, balcony. Basement, basement, basement. Garage, garage, garage. Gym, gym, gym. Yard, yard, yard. Đó là toàn bộ từ vựng của lesson 1. Bây giờ cô trò sẽ chuyển sang từ vựng ở lesson 2. Bed, bed. Clean, clean. Dinner, dinner. Dish, dish, dish. Kitchen, kitchen. Laundry, laundry. Shopping, shopping. Ok, các bạn nhớ bật âm đuôi lên cho chuẩn xác và rõ ràng nha. Lesson 3. Center, center. City, city. East, east. North, north. South, south, south. Town, town, town. Village, village, village. West, west, west. Ok, đó là toàn bộ từ vựng của lesson 3. Bây giờ các em sẽ cùng cô chuyển sang từ vựng thêm nha. Ở phần lesson 3, phần đọc hiểu. Further words. Attention, attention. Attention means sự chú ý. Ok. Delta, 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 delta. Region, region, vùng hoặc miền các em nha. Region, region, region. Temperature, temperature. Có 3 âm tiết thôi các bạn nha. Rất là dài nhưng mà đọc có 3 âm tiết thôi. Temperature, temperature, temperature. Museum, museum, museum. College, college, college. Restaurant, restaurant, restaurant. Possession, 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 possession. Transportation, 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 transportation. Sự vận tải. Ok. Đó, các bạn sẽ luyện tập và nghe đi nghe lại video nhiều lần để chúng ta có thể nhớ được nghĩa của các từ và cách phát âm của các từ một cách chuẩn xác nha. Ok, bye bye guys. Hẹn gặp lại các em trên lớp nha.